13 tháng 8
âm lịch hàng năm, cầu xin lệnh tiên sư cổ sư được hiển giang thiên cổ, phò hộ nghiệp cập ca, tiếng hát mãi vang xa, cải lương trường tồn vĩnh cửu. Kể đến xin mọi lời kính chúc đến nam nghệ sĩ Hoàng Đăng Khoa, một làn gió mới của cải lương Hồ Quảng, được đa tài đa lộc đa phú quý, đắc thời đắc thế đắc nhân tâm. Và tiếp theo xin kính chúc cho danh nhân Vũ Thúy Duy được phước sanh phú quý, gia đường thạnh lộc tấn vinh quang tử tôn hưng. Và tiếp theo nữa xin kính chúc đến tất cả quý vị anh chị em đồng nghiệp cũng như quý quan khách có mặt trong buổi lễ giỗ tổ hôm nay được bốn chữ: sĩ nông công thương, sĩ thăng chức thăng quyền tấn chức, nông nghiệp gia tăng ruộng rẫy được mùa, công việc làm bắt quả thành công, thương mại nghiệp mua may bán đất, trăm năm còn bền chặt viền mối nước Việt ta, cầu cho khắp nơi mưa thuận gió hòa, Việt Nam độc lập nhà nhà an vui. Mời nghệ sĩ Hoàng Đăng Khoa và doanh nhân Vũ Thúy Duy lên sân khấu. Thank you.